Vừa rồi, thí sinh Phạm Ngọc Trung Nghĩa mang mã số 10 là thí sinh nhận được nhiều bình chọn nhất. Xin chúc mừng khán giả Phạm Ngọc Dũng đến từ Biên Hòa, Đồng Nai có số điện thoại 0907 0907 XX đã may mắn được tổng đài lựa chọn, nhận được quà tặng từ Maloca. Xem căn hộ trong mơ và bình chọn cho thí sinh mình yêu thích theo cú pháp CHTM khoảng cách XX gửi đến tổng đài 7339. Trong đó XX là mã số bình chọn của thí sinh theo bảng dưới đây. Khán giả may mắn được tổng đài lựa chọn ngẫu nhiên sẽ nhận được giải thưởng là bộ thiết bị bếp Maloca Comfort bao gồm một bếp điện từ 2 ngăn bếp, một máy hút khử mùi, một chậu rửa chén bát 2 ngăn inox cao cấp, một vòi nước đi kèm chậu mạ chrome với tổng trị giá 35 triệu đồng. Giải thưởng bình chọn được mang đến bởi thương hiệu thiết bị bếp cao cấp Maloca. Tuần trước tại căn hộ trong mơ, với chiến thắng đầu tiên của mình, đội Ngọc Phượng đã nhận được thêm 30 phút thi công bằng cách lấy đi thời gian thi công của đội Thanh Quang trong thử thách tuần này. Khi chưa có nhiều cơ hội để thể hiện, Thái Hiển đã phải ra về trong sự tiếc nuối của đồng đội cũng như các thí sinh khác. Tuần này, thí sinh nào sẽ phải tiếp tục rời khỏi chương trình, từ bỏ giấc mơ giành lấy giải thưởng là căn hộ Office Town The Sun Avenue trị giá 1 tỷ đồng. Chương trình căn hộ trong mơ được thực hiện với sự tài trợ chính của nhãn hiệu Sơn Deluxe và hai nhà tài trợ đồng hành Novaland và Tôn Đông Á. Ôi, vô phòng coi, lâu rồi mới thấy nó. Cái chuyện cũ á, không nhắc lại nữa. Ok không? Ok anh. Không? Về cái thử thách lần trước á, thì đội mình đã là đội chiến thắng. Chị rất là vui và tự hào về điều đó. Anh cảm thấy nó có một cái sự bất công đối với nhóm mình không hề nhẹ. Đúng. Mai đã rất là buồn khi mà Hiển đi về. Đội mình bây giờ hiện giờ đang yếu thế nhất. Nói chung là đợt này để cho anh quyết định nhé. Ok, anh tự tin. Quyết tâm! Quyết tâm! Nghĩ về tuần mới đi. Anh nghĩ là sắp tới là mình sẽ làm gì? Phòng khách. Con cũng nghĩ là phòng khách. Hoặc là nhà bếp cũng được. Em nghĩ là phòng khách nhiều hơn. Thì chị muốn á. Chuyện gì? Hoài vậy? Điều nó bất ngờ là lần này trao thử thách bằng tiếng gõ cửa và Minh nhận được một phong bì ghi chữ là tuyệt mật. Coi nè, tuyệt mật. Tuyệt mật là có được mở hay không vậy? Chào mừng đến với thử thách thứ 2. Hy vọng các bạn đã lấy lại sức sau thử thách đầu tiên tại căn hộ trong mơ. Bởi vì các bạn sẽ phải dốc kiệt sức của mình trong thử thách tuần này. Không gian thứ 2 mà các bạn phải đương đầu chính là bộ mặt của một căn hộ phòng khách. Phòng khách. Các bạn có 15 giờ. Các bạn có 15,5 giờ. Các bạn có 14,5 giờ. Kinh phí 70 triệu. Và 8 giờ hỗ trợ bởi đội thi công để hoàn thành thử thách. Ôi cái này hay này. Mỗi đội phải chọn ra một thành viên để đóng vai khách hàng. Các đội phải thi công và trang trí theo yêu cầu sở thích của khách hàng đội mình. Các bạn sẽ được mua sắm tại trung tâm nội thất An Dương Home. Thân mến. Khi mà thử thách mình nhận được, mình lúc đó mình cầm tờ giấy, mình đọc, mình thấy là mình sẽ nhường cho Huân. Huân này. Em hả? Được. Huân phải là Em sẽ là khách hàng khó tính. Em muốn được làm khách hàng. Ok, chị thấy rất là hợp lý. Mình biểu quyết đi, ai đồng ý số mình? Nhung gần với em á Nhung. Hiện đại mà. Vậy sao anh không chọn em? Tùy thôi. Rồi, anh theo số đầu. Lần đầu tiên được làm khách hàng. Rồi xong. Cái phong cách em muốn đi là gì? Em muốn hả, nó phải cá tính nổi bật lên, mạnh mẽ nhưng mà nó có chút mạnh mẽ nhưng mà sang trọng. nó phải có sang trọng trong đó, nhưng mà trên cái gam màu là xám vàng. Từ đó anh chuyển màu ra cho em, với lại đầy đủ công năng. Công năng là những cái gì? Công năng là cần một cái sofa, cần tivi, em muốn có cây. Nếu mà tốt hơn thì em muốn là nó phải treo. Treo á là hơi khó cho cái việc mà tưới nước. Thì không biết thì anh chị là nhà thiết kế thì anh chị phải làm chứ sao. Ồ sao nó sâu như vậy? Thì, đúng không? Anh chị muốn lấy tiền không thì anh chị phải làm. Còn có tôi kiếm người khác à. Hôm sau là im. Trời, cái chuyện gì xảy ra vậy? Tôi đâu thấy gì quá đáng. Tôi trong vai trò khách hàng, tôi tự đặt cho mình là một khách hàng khó tính. Tôi là một người trẻ, tôi rất thích cái gì đó gọn nhẹ hoặc là một cái sự phóng khoáng thoải mái nhất. Màu xám hoặc màu đen đậm là chủ đạo. Nếu mà đi với bộ sofa em cần có một cái thảm mang tông màu xanh ngọc biển. Nếu như tìm không ra thì mọi người phải chuyển sang tông
xanh ngọc lục bảo. Có lẽ là hiểu chủ đầu tư nhất. Bạn Nhung sẽ là trưởng concept, sẽ đi quyết định chọn màu sắc và chọn vật liệu. Nhưng mà bây giờ cái màu xanh đấy chúng ta đang chưa hiểu rõ là cái màu xanh như thế nào. Em nghĩ mình nên đi chọn cái màu xanh đó trước đi. Bây giờ mình đi xuống phòng Douglas. Đi. Anh Bia 5 trong 1 nè. Còn nếu như không có màu xanh biển đó thì chỉ còn bắt buộc là màu xanh ngọc lục bảo thôi. Tại vì cái thảm nó chuyển động, nó nhiều ra sắc độ. Cái đó là ngọc lục bảo này, cái tông trời của mình này, Minh là tông này nè. Em muốn căn phòng đó có sớm thì mọi người có dám chắc được hay không á? Mọi người sẽ cố gắng. Nói thật nha, với tâm lý của khách hàng ấy thì tôi thích đi du lịch. Và đi du lịch thì tôi thích nhất là ở biển này, xong rồi được vào resort đẹp này, nghỉ ngơi này, thoải mái này. Thế nên là phòng khách ấy là nó phải có được sự thoải mái và phong cách như là một nơi đẹp đẽ như một cái resort á. Nhưng mà bây giờ chắc phải tùy vào không gian. Nên thôi mình đi ra xem không gian đi. Okay. Đây, thước đây 4 mét. Bây giờ tông màu còn thể là chị muốn màu như thế nào? Tức là có những cái đồ truyền thống này. Truyền thống thì thường người ta sẽ sử dụng gam màu hơi tối một chút đó nha. Tôi thích màu nâu của gỗ cổ này, nhưng mà màu trắng của gỗ hiện đại này. Thì đó đã là hai màu ở trong phòng rồi. Thì bây giờ phòng nên là màu gì? Anh biết, tôi đổi ý rồi, Thôi. Chị này khó chiều. Trời ơi, chị khó quá nha. Tôi dỗi bây giờ. Bây giờ hiện đại nhiều hơn đi. Bắt buộc nó phải là màu xanh. Màu xanh của cây. Cứ nói hoài không chịu. Cái anh Nghĩa ngại đưa vào ý kiến. Riêng cá nhân của tôi nghĩ mình sẽ nên sử dụng một cái tông màu xanh nước biển, có thể xanh navy, nó tối và để dùng mảng chính nhấn. Và sau đó là mình sẽ có những chậu cây to, có thể là to trong căn phòng này là màu xanh lá. Và sau đó là thêm màu vàng vô. Tôi đồng ý mình có thể dùng 4 màu cũng được. Ý kiến này cũng hay là theo anh Nghĩa. Có nghĩa là bản thân của Hoài Anh cũng không có chắc chắn về cái điều mình muốn. Thôi bây giờ các bạn nhiều ý tưởng quá, tôi nghĩ là tôi muốn đi mua sắm. Ok, đi mua sắm. Như vậy hả? Lạnh chữ đi, lạnh luôn quá vậy. Lạnh luôn. Lạnh chữ. Tôi chỉ cùng. 1, 2, 3. Yeah. Không có nhưng phải chịu thôi. Hồi nãy Uyên cũng chỉ Hoài Anh cái này chịu không? Cái tiền của anh đâu mà dư nhiều rồi, anh muốn lấy gì anh lấy hả? Màu xanh này mà, màu xanh lá cây mà. Hồng Sơn cuối cùng của đội tôi. Chuyện gì? Anh đi phá phách gì nữa? Ủa, nhà này nhà của ai? Nhanh lên. Đội mình bị lội một người rồi đó. Mình sẽ lên một cái list danh sách những cái mình cần mua. Nhanh lên Tài ơi. Hôm nay chúng em bị trừ 30 phút. Lên. Trời ơi, đồ đẹp quá. Chỗ An Dương này bán đồ đẹp quá ha. Coi giá trước. Đồ nó có nhiều mức giá từ thấp tới cao. Dễ lựa chọn. Cái gói này ra được chất nhiệt đới nè. Ghế hai cái này được hài hòa. Cái đá cọ này cũng mang tính chất nhiệt đới nữa nè. Được không? Được hợp đi chọn cái khác đi. 360.000 một cái này. Có sale không ạ? 6 cái mới vào 160 em. Bán lẻ cho tụi em thưa chị. Chia ra. Chia tiền đây chị nhá. 360 là có 60.000 một cái. Ok lấy. Nè, Tropical. Ok, trả cho đúng một cái thêm đi. Cần luôn. Cái này giống hình một cái vỏ ốc nè. Không vỏ ốc thì chị mua rồi đó. Mọi người đừng nói là mọi người chọn cái vỏ kia nha. Rồi, chọn rồi. Đừng lấy cái đấy. Em không thích cái gì mà nó rõ ràng như thế. Ok, tôn trọng cái khách hàng. Nhớ hỏi ý kiến khách hàng nha. Đấy, về trả tiền nha. Đại gia mà. Chị cứ thanh toán hết đi để em trả tiền. Ôi màu xanh kìa. 500 mấy hà, sao 500 còn 200 mấy à. Cái này đẹp nè. Lấy cái to hay cái nhỏ, lấy cái to. Cả một bộ của nó đấy. Bớt sai đà vào đồ decor, không mua đồ decor nữa. Cái gói này rất đẹp, biết bao nhiêu không? 1 triệu. 4.890.000. Em xin chia tay, Em sẽ ngất tại đây. Kệ đấy bao nhiêu tiền? Dạ rẻ lắm anh, 85 triệu. Thôi nhưng mà nhu cầu em vẫn muốn có miếng này này. Cái miếng này em đồng ý. Miếng này phải lấy, bắt buộc phải lấy. Được. Rồi ok, giờ chỉ còn có cái sofa thôi. Thật sự chưa xuất sắc ha. Em nói rồi, cái ghế sofa này nó không hợp bởi vì nó quá cao, nó không có hợp với cái bàn. Được, mình để mấy cái gối kia vô nhấn thôi. Nếu mà muốn để những cái gối trang trí để hết đây này, nó phải rất nhiều gối mới đủ. Nhưng mà mình không để thẳng như vậy, mình để nghiêng. Nhưng mà em nói là gối chỉ đẹp khi mà gối được xếp ít nhất là 2 lớp.
Em không thể để ít như vậy được. Em hay thấy cái bộ bàn của em với cái ghế đó nó có đi với nhau không? Không, nếu vậy thì lấy cái ghế thôi. Lấy cái ghế thôi. Không lấy cái bàn. Dạ xong rồi. Giờ Du thích cái gì? My á là My thích cái tivi khoảng cỡ 32 inch thôi. Nói chung là càng rẻ càng tốt. Cho em hỏi tivi 32 inch cái nào rẻ nhất anh? Cái tivi mà em cần tắt tivi thì nó đẹp. Mà mở tivi nó xấu cũng được, tắt tivi nó đẹp được rồi. Đây. Thôi quyết định lấy cái này. Rồi cái này rồi xong. Quyết định lấy cái này. Rồi. Cái màu này thì hơi đậm, em thấy nó hơi trùng với màu tường á. Được á Mai, nó đậm hơn á, đậm hơn màu tường. Đó mà để cái sofa màu vàng lên thì nó nổi. Nè cái sofa màu vàng nè. Rồi, thôi tụi em lấy cái này nha. 3,6 triệu. Thảm. Check. Mai, cái này thử coi. Cái đó là để treo tường á anh. Xử lý cái này để mà nó thoáng không gian. 1m8 một cái, 1m2 một cái. Màu nào? Màu trắng mờ. Màu trắng mờ. Cái kích thước giống vậy mà đen mờ. Rồi em rút này nha. Cái này đi Mai. Thấy được rồi. Để trên tường được không? Anh thấy được. Lấy màu trắng. Rồi ok anh. Mình là khách hàng, các bạn thiết kế phải làm sao dựa trên cái mình muốn, chứ không phải là mình tự quyết định hết tất cả mọi thứ. Còn dư tiền nhiều. Lấy đi. Tiền của em chứ đâu phải tiền của anh đâu mà dư nhiều rồi anh muốn lấy gì anh lấy hả? Em đợi nó đi, anh đợi hết nổi. Nhưng mà đúng rồi. Tại vì bây giờ em lấy em phải nói cho anh để góc nào. Đối diện với cái sofa. Ok không? Cái này được đấy. Tại vì nó giống như kiểu mắt cá. Thôi được rồi, vì mình quyết cái này là điểm nhấn mà. Thôi lấy đi. Cho em hai cái này ạ. Dạ. Em đang nghĩ là nó có thể hợp được với cái họa tiết mà cái cánh buồm của mình á. Em muốn lấy tấm thảm này. Rồi cảm ơn. Thảm chọn rồi nha. Thảm như nào vậy? Em sẽ xem lại phần thảm. Anh kêu order xuống dưới rồi. Trời ơi, nên nhớ là em là khách hàng nha. Mọi người phải hỏi ý kiến em trước. Ôi chị ơi, từ. Em muốn quyết lại cái thảm này. Tại vì em cảm thấy chưa phù hợp. Sao rồi? Không có. Thì Uyên đã nói là không có nên phải chịu thôi. Hồi nãy Uyên cũng chỉ Hoài Anh cái này chịu không, Hoài Anh cũng đi luôn vậy. Thì mình phải chọn một cái mà để vô nó không có xấu rồi. Cái này là ổn nhất. Bây giờ Hoài Anh trên này còn chọn được cái nào khác không? Hoài Anh nó không thích những cái trên này nên đang suy nghĩ về cái này. Chị thì không thích những cái trên này, chỉ có duy nhất cái này được thôi. Cho em nghĩ một chút. Mọi người đã chọn một cái thảm đó là tốt nhất rồi. Màn hình không tin đứng ngắm với 10 phút. Được rồi. Em đồng ý cái này. Rồi ok. Rồi cuối cùng là chọn đúng cái thảm nó rất là mất thời gian. Em cũng thấy đang suy nghĩ cái bình đen này nè. Tất cả đều vuông hết, tiện có này tròn vô được không? Thì phải có vuông tròn chứ, phải có âm dương trái đất mới tạo thành được chứ. Giống như bên này có cái ghế đằng kia nè, nó hơi tròn, nó cũng màu xám đó mà em nói không được. Tại không, sao cái này được? cái tròn nó tròn mập quá à. Ủa cái này nó cũng bây giờ tròn. em thiết kế hay anh thiết kế? Bây giờ em nói. Ủa nhưng mà anh là người bỏ tiền. Anh là người bỏ tiền, anh là người thuê em, anh là người thuê em. Anh là người thuê em mà. Sao lớn tiếng em vậy? Tại vì tự nhiên em tự nhiên nói là ủa ai là người thiết kế? Nhưng mà anh thuê em tại vì em có chuyên môn, anh phải nghe lời của em. Giải quyết nha. Ồ mà anh lần đầu tiên anh thấy là một cái người thiết kế mà người ta bỏ tiền đâu mà em chửi anh vậy. Rồi. Hai người làm việc kiểu gì á? Nhà thiết kế mà nói chuyện với khách hàng rất là mất lịch sự. Mai có muốn lấy cái này không? Muốn lấy cái này phải không? Thấy cái này là ok, đặt dưới đất ok ha. Mà anh chắc là nó ok đúng không? Ok, nghĩ là ok. Ok, em tin anh. Rồi ok. Anh nghĩ sao mà tự nhiên anh thuê em về mà em đi chửi anh vậy? Em đâu chửi anh gì đâu, nãy giờ em chửi anh gì anh nhắc lấy nhanh. Mà anh không nói chuyện với em hả? Rồi. Em thấy hối hận quá khi anh vô chung đội với anh đó. Em hối hận khi mà phải lựa anh là khách hàng nè. Em biết gì em chọn em đi để em hành anh cho nó sướng. Nên nói chuyện với lại người thiết kế đi. Tại sao? Ủa anh phải thiết kế hả? Không, anh đi theo anh ghi cho chị thiết kế này thôi à. Lên đi. Lúc nãy em có nhìn thấy mấy cái chậu cây. Chị vô nhà chị nha. Chưa đến vô kiểm tra lần nữa. Nhanh đi, trễ giờ rồi.
chiếc xe còn đồn nha. Có chưa? Tuần trước nhóm Minh chọn tông nóng thì hôm nay phải là một tông lạnh, và tông lạnh này nó sẽ làm mát mắt, và Minh mong rằng mát cả lòng của anh Khải và anh Vinh để có được một kết quả tốt. Cái... Ôi trời ơi. Em dự tính là làm xong trước 5 tiếng đồng hồ, còn lại là đi phá anh ta. Cái chi giờ có Hiển ở đây ha, đỡ biết mấy. Ủa, chính anh là người đẩy nó về mà. Trời. Nói chung là do anh Quân mà Hiển bị loại. Thôi đừng nói nữa. Trời, anh mệt muốn chết rồi. Bữa nay đi mua đồ mà làm gì thằng Quân nó la như một thằng điên. Ngồi chễm chệ trên xe trong khi em đè bà con gái bình hoa di động yếu đuối phải đi bưng đồ sofa các thể loại. Mày thấy Huân giống như là chưa có chín chắn á. Ngoại lấy gì mixer? Lỡ anh thay. Ngoại cầm giùm cái ngoại. Xíu nữa là xong rồi nè, cái này nữa ngoại. Ủa là ngoại chứ đâu phải là mua xin. Không, ngoại giúp giùm cái đi, mai đang bận sao. Sorry ngoại. Tại ngoại làm giật mình á. Tao phóng một phát đó là dính cái đầu mày nha. Cũng không có gì làm, tính qua bên kia coi xem thế nào giúp. Thì đi vào đó thì gặp Uyên. Uyên cũng không làm căng thẳng ghê gớm lắm. Anh có về không? Em kêu anh về mà sao anh lười quá vậy? Bây giờ anh không đi nữa là nó dính tiếp đó. Đi chưa? Có chắc là anh phụ được không? Được. Xin lỗi bạn, đây là nhà mình, mời bạn đi về. Nhớ khách không mời, nhanh lên. Trời ơi, thấy chưa? Bực mình á. Tôi nói với cậu là thêm một lần nữa là không có qua phòng tôi nha. Gì vậy? Cái đó là cái hùng sơn cuối cùng của đội tôi. Chuyện gì? Anh đi phá phách gì nữa? Cho là tính cãi lộn với nhau xong rồi mới đổ cái hùng sơn chứ tự nhiên đang... Không có cãi lộn, do bạn kia bạn giật thôi. Anh phải binh em. Mày bình tĩnh, anh sẽ binh em. Anh binh hết. Nhưng mà anh hỏi vậy nè, em qua bển làm gì? Em đi qua em phụ. Tại nhóm mình xong rồi. Ủa nhóm mình xong rồi hả? Ừ, xong rồi. Nhóm mình xong hết trơn rồi hả? Sao em anh không biết vậy? Nhóm mình xong hết trơn rồi hả? Xong rồi. Tay quay vậy mà nói xong. Phòng mình thì chưa có làm xong mà lại đi qua phòng người khác chọc phá rồi làm ảnh hưởng tới tiến độ các đội bạn và lại gây mang tiếng cho đội của Mai nữa. Đâu? Chuyện gì? Tao mảng sơn đổ đâu? Còn đủ không Nghĩa? Sẽ giải quyết là bên anh sẽ nhường cho bên em 30 phút. 30 phút, nói chung là em không có nhận 30 phút đó, em chỉ muốn là bên đội anh hỗ trợ em cho em một cái lỗ sơn nhỏ màu đậm. Rồi ok, vậy là xong nha. Vậy là xong nha, ok. Mai nghĩ đó là cách giải quyết tương đối ổn thỏa cho cả hai đội. Ý tưởng của mình là cái sofa là con thuyền thì có thể cái đấy hay hơn. Nguyên một cái mảng tường này là một bầu trời xanh cũng được. Nhưng mà mình đang quyết định là màu là bầu trời xanh. Màu xanh này mà, màu xanh lá cây mà. Mới đầu Hạnh nói là muốn có một phong cách mà dạng giống như resort ở rừng nhìn ra biển. Muốn làm nước biển loang thì nó phải có màu xanh dương. Tư tưởng chung của mình vẫn là phong cách làm thế nào ra được tropical, phong cách nhiệt đới. Thì nếu mà để màu xanh dương ở dưới này em thấy không hợp lắm. Thì đang tính là mảng tường chính xanh ở đây. Tại vì ban đầu có cái ý là cũng thích là biển cả gì đó, cho nên là mình mới sơn cái màu xanh dương vô. Mà anh nói là tại sao nước biển lúc nào cũng phải là màu xanh dương, tại sao không lấy màu xanh lá làm nước biển? Thì em cũng không hiểu luôn, nói chung là em cũng không biết giờ phải làm như thế nào luôn. Này, pha màu xanh đậm vào cái xanh nhạt này được không? Chị thấy nó không có tươi á. Màu này anh sợ nguyên cái không gian nó bị chua đó Hòa Anh ơi. Chúng ta quyết định màu nhanh nha, đã hết giờ rồi nha. Em vẫn muốn màu xanh này. Chốt lại bây giờ thứ nhất là Hòa là khách hàng và anh muốn mảng này màu xanh. Chúng ta sẽ sơn mảng này màu xanh.
Bị lủng lỗ cái này. Cái biến ấy Phan đợi tí. Lúc nãy là màu sơn đã có rồi mà tại sao anh thay đổi mà anh không nói em tiếng nào? Anh thấy là cái màu này nó làm phân chia ba cắt nhưng mà không em gian không cần ra. biết, em không cần biết cái lý do gì hết. Cái vấn đề là anh phải hỏi ý kiến của em. Rồi anh biết từ từ để bình tĩnh. Ủa anh biết sao? Anh biết anh đã làm xong bình rồi, tĩnh. anh làm hết rồi, mọi thứ hết rồi. Việc anh thay đổi cái này là về mặt thẩm mỹ thì anh thấy nó hợp lý. Có những cái thời khắc mà mình phải quyết định nhanh, gọn lẹ. Cái vấn đề là anh sai. Bình tĩnh rồi. Anh sai mới xin lỗi chứ. Rồi anh xin lỗi em, và nhỏ tiếng tí tại ngày hôm nay anh rất là nhức đầu. Vấn đề. Ủa anh xin lỗi không có thành lý cái gì hết vậy? Anh xin lỗi anh phải có thành lý. Anh xin lỗi, xin lỗi. Anh xin lỗi anh làm. Mai. Anh có hỏi ý kiến em, anh hỏi ý kiến. Anh nói im. Anh không hỏi ý kiến cứ ai đó. Im. Mà anh sai, anh không có nhận anh sai, mà anh cứ ngồi anh nói. Mọi thứ anh rất là kìm nén, anh kìm nén từ sáng tới giờ, anh kìm nén tất cả mọi thứ anh muốn. Cái vấn đề là kìm nén cái gì? Cái cảm giác mà Hiển với Mai đứng ở trên cái vòng nguy hiểm, anh đau chứ. Ủa ban giám khảo nói, ủa tại sao anh không lên anh nói phụ họ? Em là đội trưởng em lên rồi. Anh xin lỗi Hiển. Anh khóc để tiễn nó đi về hả? Bài thi của mình là bài thi tệ nhất trong 3 phòng. Cái điều đó mình không thể nào phủ nhận được, mình không. Nhưng mà anh phải nói lên cái quan điểm của mình. Thôi bây giờ chuyện này mình bàn sau đi, tối rồi mình nói với nhau hai người. Bây giờ nói chung là mình chỉ còn có 3 người thôi nên là hai người cũng cố gắng hòa giải thôi, rồi có gì mình nói tiếp. Ok. Đi. Con cũng bớt đi. Phòng khách là không gian quan trọng nhất trong một căn hộ. Đó là đầu mối lưu thông của không gian chức năng. Đó chính là nơi để gia đình đón khách, sinh hoạt và giải trí. Đối với căn phòng này, trang thiết bị của phòng khách là một bộ ghế sofa, là một tủ tivi có thể được kết hợp với lại một dàn âm thanh, có thể là một chiếc ghế thư giãn và một hệ thống tủ kệ trang trí ở hai bên. Để xác định được điểm nhấn cho phòng khách, có thể là sử dụng một gam màu đậm hơn đối với mảng tường của TV, hoặc chúng ta có thể cân nhắc sử dụng một chất liệu đặc biệt dành cho mảng tường của ghế sofa. Một số gia đình mang một vài bộ sưu tập về tác phẩm nghệ thuật đặc biệt để trang trí tạo điểm nhấn cho phòng khách. Đối với ánh sáng, nguồn sáng vàng ấm là quan trọng trong phòng khách và được biểu hiện bởi một chiếc đèn chùm trong tâm của căn phòng, kèm theo một số hiệu ứng của đèn chiếu trang trí ở các góc. Không gian phòng khách trong căn hộ thông thường là không gian liên thông và mở đối với bếp và phòng ăn. Vậy thì giải pháp trang trí làm sao phải đạt được sự kết nối, hài hòa, hòa quyện được với nhau? Vậy thì các bạn thí sinh sẽ làm điều đó như thế nào? Chúng ta hãy chờ đợi nhé! Sao? Ủa đang nói chuyện mà anh làm cái gì vậy? Thì nói đi em, nói đi. Chị mà gặp khách hàng em, chị không nhận thì em làm xong cái việc này, chị mời em ra ngoài. Tôi là đại diện nhóm trưởng ở đây, tôi có quyền hết. Mời em ra ngoài. Một ngày mới nắng lên, em giang tay chào đón. Nhưng mà phải tính cái tường. Hôm qua mình coi như phương án không ổn, giờ làm lại đúng không? Hôm qua đội đã sơn gần như là xong cái bức tường đó rồi. Nhưng mà khi mà hồi nãy vô á thì đội lại thấy là cái tường của mình nó không có, nó chưa có đủ sức hấp dẫn, nên là đội đã thay đổi cái phương án về tường. Đó, cái này là xám nhạt. Cái nhà cũ mình là không đụng tới đúng không? Bây giờ mình sẽ có phần xám đậm. Xanh đậm này. Cái này xanh nhạt và cái này là một màu xanh thật nhạt và trong trẻo. Thì nó cũng sẽ có hiệu ứng là giống như ánh sáng tản vô trong nhà đấy, giống như là cái nào gần cửa sổ sẽ tối nhưng mà càng gần ra ngoài cửa sổ nó sẽ càng sáng hơn, giống như ánh sáng mặt trời nó tác động vô vậy đó. Rồi ok, lấy ra đo khoảng cách đi. 1,5 m là nó sẽ ghim. Rồi bắt đầu mình sẽ gióng từ cái đường đó mình tính đường chéo lên. Ok. Từ em. Có sao không?
Thôi dầu nha. Chưa đổ máu, vẫn còn sống. Mình sơn mảng tường xám đậm được trước rồi kìa. Anh em mình cùng sơn. Nhanh. Nhung sẽ đi may gối đây, Nhung đi kiếm đồ đây. Anh Quân ơi. Anh Quân. Quân. Nói. Sao giờ này sàn gỗ chưa có? Cái gì? Xuống đây nói chuyện. Sao mà mệt mỏi vậy? Ủa anh có thái độ vậy là sao? Làm gì cái kiểu gì vậy? Kiểu gì là kiểu gì? Cái vấn đề em là khách hàng, em thuê anh thì đương nhiên là anh phải làm những cái chuyện này. Ủa không nổi cứng quá à. Ủa đang nói chuyện mà anh làm cái gì vậy? Thì nói đi em, nói đi. Nói đi là sao? Tại sao em làm như vậy? Tại sao anh không nói chuyện với tôi, đang nói chuyện mà. Thứ nhất là anh không có chọn sàn gỗ. Ủa tôi mướn anh vô đây làm gì, thuê anh vô đây làm gì? Quân đã làm việc với lại bên sàn gỗ và họ hứa 4 giờ hôm qua đã lên làm. Đến ngày hôm nay sáng nay vô thì vẫn không thấy. Bây giờ không có cãi nữa, anh đề nghị em đi ra ngoài. Còn không là anh sẽ không làm bất cứ gì ở đây nữa. Vậy thì anh đi ra ngoài đi. Rồi sao? Ok, anh đi ra ngoài đi. Làm hết rồi. Đi ra ngoài. Với mình bây giờ hiện giờ nó quá sức. Mình cảm thấy rất là mệt mỏi. Anh giải hòa với Quân đi. Tại sao anh phải giải hòa với nó? Nhưng mà anh là trưởng nhóm mà. Em thấy rõ ràng nó là sai, nó rất là sai trái. Em mệt mỏi quá à, nhà có 3 người mà 2 người cãi nhau hoài à. Mà cái không phải là cãi nhau mà là kiếm chuyện. Bây giờ mà mình áp lực. Mà hôm qua đến giờ em đã cố gắng giảng hòa 2 người rất là nhiều lần rồi mà cứ gây sự như vậy hoài sao em giải quyết được. Anh lớn hơn mà nên anh nhịn Huân đi. Chứ bây giờ 2 người cãi nhau rồi một mình em sao mà làm cho xong được. Thì bởi vậy anh mới nói là em nên nói chuyện với nó chứ anh không nói chuyện với nó nữa. Anh mệt mỏi lắm mà em thấy từ ngày hôm Anh đáng đi. Giờ mình chỉ còn có 3 người mà mình như vậy hoài. Sao mà mình làm lại mấy đội khác. em ra với nó tí, anh muốn một mình. Mình đang pha sơn để tách tường. Cái mảng tường như dự định là sẽ sử dụng cái vật liệu để xử lý cái mảng tường cho nó thô ra. Nhưng vấn đề là nhóm Minh sẽ không dám chắc là kiểm soát được cái việc mà tạo ra hiệu ứng. Nên bây giờ một hình thức an toàn hơn và Minh nghĩ nó cũng sẽ ấn tượng hơn rất là nhiều. Đó là mình sẽ tách mảng tường và chuyển sắt. Em thấy màu này được rồi đó. Anh thì màu này ok rồi. Màu này là xanh đậm. Tại vì không còn thể nào đậm hơn nữa từ khi mình không có màu xám. Xanh đậm thế này là thế đậm lắm luôn rồi đó. Tông màu trong phòng này là tông màu xanh biển ngọc. Thì đồ trang trí và cái mảng tường bên đây cũng như là hệ thống đèn trần, đèn từ góc tường cũng đều đi theo tông màu đó rồi. Mà thấy cái tường bên đây nó không có được kéo cái màu xanh đó qua, nó mới chỉ là một tông màu xám thôi thì hơi đơn điệu, nên mình cần phải làm cái gì đó nó khác đi một chút để nó có sự liên kết giữa các màu với nhau. Thì bây giờ đội đang xử lý như vậy. Đội đã bị trừ 30 phút từ đội bạn rồi nên đội cũng đang hơi cập dập về thời gian, không biết tình hình sẽ thế nào. Minh, ngày hôm nay em thấy mọi người làm việc sáng giờ đó, em có thấy hài lòng không? Nhung, Huy ý thức được, cả bản thân em cũng ý thức được là mình sẽ làm việc gì. Bên cạnh đó thì em thấy Quang chưa có ý thức được lắm. Em không nói gì tới việc thiết kế nhưng mà em có cảm giác là anh Quang không có khả năng về thi công. Không biết bây giờ phải giao việc cho anh đi như thế nào luôn đấy. Chắc là mọi người không biết nhưng mà cái phong cách nhiệt đới sử dụng nhiều chất liệu của Việt Nam thì là những gì mà em thuyết trình ở trong vòng loại. Nó chính là căn nhà mơ ước của em. Thì em cũng muốn được thực hiện một cái căn phòng trong ngôi nhà mơ ước của em cùng với cả nhóm của mình. Thì em cũng hy vọng là mọi người vui vẻ lên một chút. Lúc mọi người làm, mọi người thực sự là
áp lực quá là nhiều nên làm cho em cũng cảm giác là em bị mất đi cái tinh thần. Không. Hôm qua mọi người rất là vui vẻ. Cái năng lượng đó là có thể đốt cháy luôn cái khu rừng nhiệt đới của em luôn. Cho tới khi em chuyển qua biển. Cho đến khi tại vì ngay từ đầu mọi người lại không để ý hết những cái gì mà em nói. Em muốn một phong cách nhiệt đới có hơi hướng của những cái resort cạnh biển, chứ hoàn toàn không phải là tất cả nó là biển. Tại vì mình nhắc đến hơi hướng của biển nhưng mà mình lại bê tất cả, nào là sóng biển, nào là thuyền vào trong một cái không gian thì nó không còn gì hay nữa. Thực sự là em nói như thể là giống như là mọi người đang ép đặt em vậy á. Cái mảng tường màu xanh lá hiện tại á cũng là sau khi không thể nào giải quyết được với em nên là quyết định là ok, không thể sơn toàn bộ mảng tường đó. Tại vì em có muốn là màu xanh này chỉ là màu nhấn thôi thì nó sẽ chỉ là 30% trong phòng. Hiện nay sơn cả cái mảng tường này thì nó đã quá 30% rồi. Thực sự là em không hài lòng. Nhưng những ý tưởng mọi người đưa ra thì lại chưa thỏa đáp được cái mong muốn của em. Hoài Anh hầu như là không nghe được ý kiến của mọi người, cứ bắt mọi người phải nghe Hoài Anh. Trong khi á, khi mà những cái thiết kế đưa ra thì Hoài Anh nhiều khi lại nói là em chiều ý mọi người, em muốn mọi người vui vẻ nhưng em mới chấp nhận. Nhưng mà em đâu có thích. Bản thân chị á, đi làm rồi, chị mà gặp khách hàng em, chị không nhận. Tại vì một người khách hàng khi người ta tới, người ta đặt một cái gì đó, người ta sẽ chắc chắn mình muốn điều gì. Người ta sẽ hợp tác với những người làm nên người ta, chứ không phải là người ta ra lệnh mày phải làm cái này, mày làm cái khác, mày không có được làm cái ấy tao, không hề có chuyện đó. Em biết điều đấy. Bây giờ chị không có muốn nghe lời em nói nữa. Chị rất là mệt mỏi rồi. Thì em làm xong cái việc này, chị mời em ra ngoài. Em không làm chung với ba người này nữa. Thì thật sự lúc đó tụi em rất là nóng. Trong khi em là team leader, em cảm thấy khó cứu vãn được thì em mới nói câu đó. Đó là một cách xử lý tốt nhất ở cái thời điểm đó, chứ không phải là tại mọi thời điểm. Pha sơn tô luôn nè. Em muốn nguyên cái khoảng xem TV á. Thì nó lượn xuống dần mà. Nó lượn xuống dần nha, nó lượn xuống dần tới đây nó thấp đúng không? Xong qua tới đây, nó lượn lên lại một chút. Nó nằm ở khoảng này. Em cũng thấy nó kìa. Thôi kệ đi. Em đó anh. Lượng vậy hả? Cờ rồi sửa thêm. Cái khúc phía này thì đẹp nè. Từ từ bình tĩnh. Em đã tháo cái ổ điện này rồi. Em muốn chị đó nha. Không, em không chơi. Em phải chơi. Không, em phải chơi. Em không chơi. Ê, có mời bên này có bằng hả? Không nghe tai nữa. Lúc mà mọi người chơi rất là vui với nhau, còn em ở một góc làm việc thì sự em thấy rất là buồn, nhưng mà em phải cố gắng kìm cái điều đấy lại vì em không muốn là các bạn khác nghĩ là em lại yếu đuối đến như thế. Em không hề muốn. Mình đừng có xảy ra chuyện này. Dễ hơn lại nói chuyện với con đi. Con đừng có lớn tiếng nữa nha. Nếu mà bây giờ không xong cái phòng này thì chắc chắn là đội sẽ bị loại rồi. Chính vậy mình phải vào để giảng hòa để cho xong công việc đi, rồi sau đó tính tiếp những cái chuyện còn lại. Mai. Đi. Mai. Cái gì đâu mình dựng dai vậy? Thì cứ coi như là em nhỏ em sai đi. Anh lớn anh bỏ qua đi được không? Thực ra mình cũng chả chơi giận gì Huân đâu. Cái tính nó bộc trực như vậy thôi. Anh không có giận em. Anh không có giận em tại vì anh quá hiểu em. Mình biết được điều đó cho nên cố gắng để mà gọi là nuốt cái nỗi hận. Thì để cho mọi việc nó thoải mái, ngày hôm nay mình làm việc với nhau. Bây giờ ngồi xuống. Giờ em ngồi xuống, anh không cần em xếp bằng, bây giờ em chỉ cần ngồi bình thường vậy thôi. Em làm theo anh này em thấy có hiệu quả hay không? Hít vô cái sự điềm đạm. Thở ra cái sự tức giận. Hít vô thật sâu, thở ra. Phải cố gắng dằn lòng lại để mọi người có thể đoàn kết hơn, để mà có thể làm việc hiệu quả nhất. Ôi sướng không? Không. Được đó. Rồi ok, làm việc. Xong.
chào. Lịch thiệt quá hả? Dạ, nó lịch sự lắm anh, nó lịch sự lắm. Trước tiên nói về cái nền tường cơ bản thì thấy cái căn phòng này có cái màu rất là dễ chịu. Nhưng mà tránh đi dễ chịu quá nó thành buồn chán đó nha. Chủ nhà này thấy người đẹp người ta làm vất vả quá mà không có xông vào. Tại vì em rất là khó tính, em muốn là cái của mình là phải đích thân người thiết kế làm. Mai ơi, năng động lên Mai. Sao người ta đập vô hay vậy? Anh đập vào em vô vậy? Rồi tivi nó sẽ treo khoảng hơi cao á, 10 phân á, cao hơn này. Xuống xíu. Nó rất là tức là Hoài Anh đã phủ nhận hoàn toàn những cái gì mà mọi người đã thống nhất. Em cảm thấy em không thể nào làm việc được. Rồi, về cái thái độ làm việc, nếu chúng ta bước ra bên ngoài đi làm, có quá nhiều chủ đầu tư rất là rắc rối, thậm chí có những cái đòi hỏi vô lý hơn như vậy nữa. Thì vậy, thứ nhất, có một số người làm thiết kế sẽ chiều theo ý của khách hàng luôn. Có những người thứ hai sẽ tranh luận với khách hàng. Và cái thứ ba, có những người phủ quyết luôn quan điểm của khách hàng. Vậy hiện tại đang có 3 cách gợi ý. Thật sự ra tôi nghĩ cái phương án số 2 là phương án mình sẽ phải tranh luận để mình chứng minh được cái điều đó là cần thiết. Mà nhớ, khách hàng luôn luôn là thượng đế. Vậy thì bây giờ mình đã quyết định, mình phủ quyết hoặc mình tranh luận, nghĩa là cái vấn đề mình đưa ra phải hoàn toàn thuyết phục. Em muốn một căn phòng nó có hơi hướng của nhiệt đới. Và khi ở trong căn phòng đó thì em có cảm giác như là mình đang ở một cái resort cạnh biển. Và tông màu em thích là màu xanh của lá cây. Nhưng mà nếu mà dùng màu xanh lá thì liệu có nhìn thấy được biển cả hay không? Em thấy là khi ở những cái resort cạnh biển thì người ta hoàn toàn không bắt buộc là mình phải dùng những cái tông màu xanh dương hay là màu của biển cả vào trong phòng. Nếu ra ngoài biển rồi, trước mắt mình là thấy biển rồi, thì mình không cần dùng cái màu của biển nữa. Còn ở đây chúng ta đang ở ngay tại trung tâm thành phố. Vậy thì để việc cho người ta có một cái cảm giác như resort mà phía ngoài là biển, có cây xanh, nghĩa là đang thiếu tín hiệu của biển. Vậy thì chỉ có một lời khuyên là nên cẩn thận và tìm được một cái màu nào đó dành cho cái màu của biển nữa. Những cái nhận xét của anh Hữu Vinh rất là thuyết phục và Hoàng Anh thấy là mình cũng có một phần hơi áp đặt cho mọi người. Trên tinh thần chúng ta là không còn thời gian nhiều. Vậy thì cố gắng bỏ qua hết những cái tranh cãi đi. Và bây giờ xác định một mục tiêu cuối cùng là mình sẽ phải làm ra một tác phẩm đẹp. Cái mà anh đang muốn là nó sẽ như vậy nè. Bức tranh để dài, cái bức tranh này là sẽ là nền trắng, khung tranh là màu vàng, là nhấn mình luôn. Được không chị? Chị thấy đẹp mà. Thực sự là trong thử thách lần này thì người có lỗi nhất có lẽ là Hoài Anh. Mình lại không đặt vào cảm nghĩ của các thành viên khác trong nhóm và tạo ra quá là nhiều thử thách cũng như là khó khăn cho mọi người. Trời ơi. Khoan cố định vô Giang ơi. Bản thân Hoài Anh sẽ cố gắng dần tự sửa bản thân mình để phù hợp hơn với các thành viên trong nhóm. Khi ra ngoài mua sản phẩm, team Minh không tìm ra được một cái sản phẩm phù hợp thì Nhung Minh cũng như là Huy đã sử dụng các vật liệu có sẵn và tạo ra cái loại đèn nó cũng rất là hợp cái gu của mình. Cái này là một cái mảng tường, một cái nơi take note tự do. Những cái gì đó yêu thương mình có thể gửi gắm trên bức tường này.
Em thấy là đội bên mình cũng sắp xong rồi phải không? Mặc dù Chưa, bọn em còn tán hoang này. Chị thấy không, bọn em này chưa cái gì và cái gì hết. Bây giờ em muốn sử dụng 30 phút mà đội em đã lấy được từ đội này. Là bây giờ bắt đội Điền Ngân á hả? Đúng rồi. Ngưng trong vòng 30 phút phải không? Dạ đúng rồi, chỉ 30 phút thôi. Em chọn đội của Thanh Quang để trừ 30 phút thi công là tại vì đội đó có những người thi công rất là giỏi, làm rất là nhanh và ở thử thách lần trước. Em muốn trừ thời gian của đội anh Quang. Mình lấy 30 phút của đội mạnh thì cái tâm lý của mình mới được khích lệ và cái tâm lý đội mạnh nó mới trùng xuống. Chiến đấu người ta muốn thắng kẻ mạnh chứ không ai muốn thắng kẻ yếu. Tại sao bên đó chưa làm xong tụi em sẽ kết thúc trước 30 phút. Tụi em sẽ chấp nhận điều đó, còn bây giờ thời gian này không phù hợp. Mình khá là bực mình, rất bực mình và bức xúc rất là nhiều. Tại vì thời hạn của team mình chỉ còn đúng 1 tiếng đồng hồ nữa thôi. Bây giờ cái đội này muốn gì thì kêu ban giám khảo tới đây đi làm. Theo em được biết là em có thể dùng 30 phút vào bất cứ lúc nào và loại cho đội em nhất. Em chỉ nói là như vậy thôi, tại vì em có quyền như vậy luôn. Ủa sao lại có cái lý đó được chị? Tôi là đại diện nhóm trưởng ở đây, tôi có quyền hết. Mời bạn ra ngoài. Nãy giờ chị đã qua đây kiếm chuyện bọn em 15 phút nay rồi. Ok, bây giờ chị đi về đi, đúng 15 phút nữa bắt đầu quay trở lại làm việc. Ok. Các anh ơi, ngừng, các anh ơi, không làm nữa, mình không làm nữa, mình chờ thêm 15 phút nữa. Tại vì nãy giờ các qua đây kiếm chuyện 15 phút rồi. 15 phút vừa rồi chúng ta đã không làm được việc gì hết. Bạn ấy muốn chơi mình một cách là sát dáng như vậy thì thôi, để nó đi. Hiệp sau sẽ rõ. Tụi em đang có rất là nhiều vấn đề và em đang muốn các bạn là nghĩ rằng là mình sẽ có những cái lợi thế hơn đội khác. Nói chung là em muốn những gì tốt nhất cho đội mình. Hết sức à? Thiệt, hết sức, không thể tưởng tượng nổi, quá vi diệu. Hiện tại thì em thấy cái tranh này mình mua cái hòa sắc nó không có phù hợp lắm với phòng mình, tại vì phòng mình chủ yếu là vàng với xám á. Anh thì cũng thấy cái này không hợp nhưng mà không biết xử lý thế nào. Mình sẽ xịt sơn lên, nó sẽ là cái điểm nhấn trên cái bức tường này cùng với cái bộ sofa. Được mà. Ngoại thấy được chưa nào nha ngoại? Sau lần đổi thứ nhất thì nó đã trở thành thảm họa. Sau lần đổi thứ hai thì nó trở thành thảm họa của thảm họa. Và sau lần thứ ba đã thành bom nguyên tử. 45 phút nữa, khẩn trương lên. Vô anh ơi, lẹ lên anh ơi. Vô đó. Vô. Đây. Cái may ngoài ở giữa. Sao không? Sao em chảy máu nữa? Treo cái tranh này lên trên đó, mang cái con hươu đó gắn thẳng lên trên bức tranh thì là sẽ giải quyết được vấn đề và người ta sẽ tập trung vào con hươu và không nhìn bức tranh nữa. 30 phút nữa nha. dạ. Kiếm khoan bê tông, bắn lên tường liền. Để giữ em cái bóng. Kéo căng luôn hả? Đâu rồi? Khoan cái kiểu đâu. Không được, xóa luôn cái này. Xóa luôn cái này, xóa luôn cái này. Nó bị cứng quá, cần ngẫu nhiên hơn. Chưa, 15 phút nữa. Vào đây đi. Han xịt sơn lên con hươu màu đen. Ô la sắp xong rồi chị ơi. Quét nhà. Oh shit. 10 9 8 7 6 5 Xong trước 4 chưa? 3 2 1. Hết chưa? Bây giờ em hoàn toàn cảm nhận là đây là căn phòng nhiệt đới gần biển, phong cách resort và của cả bồn nướng. Xin lỗi mà. Bỏ đi. Những gì đã qua chúng ta không nhắc lại. Thoải mái thì các bạn không đạt được cái đó. Dấu ấn gì, một cái câu chuyện gì khiến cho tôi cảm giác đây là ngôi nhà dành cho người chủ nhà đó. Mới thì tôi khách hàng mà tôi phải lao vô tôi làm. Em vẫn là một cái nhân tố gây ra những cái mâu thuẫn nằm trong nhóm. Anh rất thích cái căn phòng này.
kể cả cái sofa tuy là nó nhỏ nhưng mà bởi vì là các bạn đã chọn được cái form ngồi nó thoải mái, cho nên rằng là nó rất là đẹp. Và cái cushion này nó combine cùng với cả tất cả những cái màu sắc của tường, màn cửa, thảm. Còn cái tivi màu đen đi cùng với cả cái lọ hoa rất là đẹp. Trước tiên về cái màu sắc thì em cũng thích phòng này, là cái bộ màu sắc phối đẹp. Lúc mà đi vô theo dõi quá trình các bạn làm á, thì các bạn bị một vấn đề là thiếu những điểm nhấn và đang bị căn phòng nó bị trơ trọi. Và cuối cùng các bạn loay hoay mãi với lại là cái bức tranh này và sơn tới sơn lui đủ kiểu, đủ các loại. Và cuối cùng chọn được một giải pháp là lấy luôn cái đầu của con nai, mang gắn thẳng lên trên bức tranh luôn để tạo thành một cái bố cục. Theo anh thì cái căn phòng này á, nó có comfortable một chút, có nghĩa là cái sofa rất là rộng để mà ngồi, nhưng mà cái này á thì nó hơi rối một chút. Trước tiên là đồng quan điểm của anh Hoàng Khải là việc cái không gian mình quá nhỏ lại bài trí đồ đạc nhiều quá. Căn phòng này nó đang có một cái sự khác biệt. Một bên này là một cái tông màu giống như anh Khải thích. Ví dụ cái quần anh Khải ngồi đó ngồi trong đó rất là hợp với lại cái gam màu này. Thì tự nhiên cái bộ màu xanh bên này nó đang bị hoàn toàn trái ngược với bên này. Cái đèn này khớp với lại cái phía bên màu xanh này. Và căn phòng bị cắt một đường chéo, một bên một màu, một bên này một màu. Cái phòng này nói chung là nó tiến bộ hơn rất nhiều so với cái phòng ngủ như đợt trước các em thiết kế ra. Tiến bộ hơn rất là nhiều, anh cũng rất là vui mừng. Ghế là các em tự đóng, bàn tự làm, kệ tủ tự làm, tất cả mọi đồ trong đây là các em tự làm hết, toàn bộ luôn. Phòng này thiết kế theo phong cách là miền Tây Nam Bộ. Chính cái màu xanh này, lúc mà em vào xem các bạn trong quá trình làm việc đã góp ý về cái màu này và các bạn không kịp để đổi, và cuối cùng các bạn tìm một cái cách khác để chuyển tải cái cảm xúc biển đó bằng cách là wash cái tường cho cái tường nó ra cái kiểu phía bên thế này. Gần như trong đây là em thấy 90% là các bạn làm toàn bộ đồ thủ công tự mình làm hết. Vậy thì cái câu chuyện này nó sẽ dẫn đến nhiều cái mặt có lợi hoặc là không có lợi mà chúng ta sẽ chia sẻ trực tiếp với các bạn thí sinh để các bạn hiểu được. Anh đồng ý với em. Chào mừng các bạn đã đến với Hội đồng thẩm định thiết kế của chương trình Căn hộ trong mơ. Chương trình do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh, Công ty Truyền thông và Giải trí Điền Quân và Tập đoàn Imagine Group phối hợp thực hiện với sự tài trợ chính của nhãn hiệu Sơn, Dulux cùng hai nhà tài trợ đồng hành, đó là Tập đoàn Novaland và Tôn Đông Á. Đứng trước hội đồng thẩm định thiết kế này, các bạn đã bước gần hơn đến với giải thưởng của cuộc thi Căn hộ trong mơ, chính là một căn hộ trị giá 1 tỷ đồng tại Thành phố Hồ Chí Minh. Hội đồng thẩm định thiết kế căn hộ trong mơ bắt đầu. Thử thách của ngày hôm nay là phòng khách có một cái thử thách nhỏ đi kèm theo, có nghĩa là các bạn phải làm theo ý khách hàng và cái người khách hàng đó chính là cái thành viên của trong đội mình. Vậy thì chúng ta sẽ điểm qua một vài hình ảnh về những tác phẩm của các bạn trong tuần qua như thế nào. Đội của Ngọc Phượng với cái thiết kế màu xanh, hầu hết là những cái thiết kế làm bằng tay. Nhưng theo tôi thì cái sofa để các bạn làm ra bằng tay như vậy, cái lúc nhìn đó thì nó rất ấn tượng và đẹp. Nhưng mà khi các bạn nằm dài lên trên sofa thì cái tay cầm của các bạn nó bị cứng, cho nên rằng là các bạn khó mà có thể gối đầu lên trên cái sofa đó. Thì cái này của bạn chỉ đạt về cái thẩm mỹ, nhưng về cái thoải mái thì các bạn không đạt được cái đó. Và đặc biệt là cái màu xanh chẳng hạn, khi mà các bạn bật cái đèn lên á thì cái ánh xanh của cái màu tường đó nó sẽ ánh vào thì da mặt các bạn trở nên nhợt nhạt. Thậm chí mà tôi đang nhìn thấy là bóng đèn của các bạn để nó là màu đỏ, cho nên là cái đỏ và cái xanh á nó ở trong cái phòng này nó không có được thoải mái cho lắm. Đối với quan điểm của tôi, khi bước chân vào căn phòng của các bạn, trong quá trình các bạn đang làm và mới vừa sơn mảng tường màu xanh lá thôi, và tôi cảm giác hoang mang vì cái màu xanh lá này, bởi vì nó sẽ dẫn chúng ta đến một cảm giác là nhiệt đới, nhưng mà nó giống trong rừng rậm hơn là ở vùng biển xanh.
Và cuối cùng thì tôi đánh giá cao việc các bạn đã tìm một cái cách để làm cho một cái tường loan với một cái ảo ảnh là có sóng biển nó nằm ở phía bên kia. Tự nhiên cái màu đó nó dịu mát lại trong cảm giác rất là dễ chịu. Đây là một trong những thiết kế mà tôi cảm giác đầy cảm xúc khi tôi nhìn cái thiết kế của các bạn. Tôi nhìn các bạn làm, tôi nhìn các bạn tranh cãi, hiểu lầm về nhau, vất vả bao nhiêu. Nhưng tôi thấy ở trong đó là một cái niềm đam mê rất lớn của các bạn, làm từng chút. Và tuần này đây cũng có thể là căn phòng tôi thích nhất. Nhưng mà riêng Hoàng Khải thì Hoàng Khải không đồng ý với bên chỗ anh Vinh. Chúng ta đâu có thể chúng ta sống một cái cảm xúc trong cái phòng đó suốt cả một ngày được. Rất là khó chịu. Những gì anh Hoàng Khải phân tích về cái ghế, cái công năng nó không tốt, tôi hoàn toàn đồng ý. Tuy cái thiết kế này nó còn rất nhiều những cái lỗi, nhưng ở trong đó là một cái thiết kế được làm bằng một cái đam mê rất lớn của các bạn. Và chính cái đam mê đó, chính cái bàn tay đó thì tôi trân trọng cái tình cảm của các bạn trong thiết kế này. Chúng ta sẽ đến với đội thứ hai là đội của Hoàng Quân. Đẹp lắm, màu sắc của thảm, màu sắc của tường, sofa tương phản và cái bó hoa màu trắng nhạt để ở trong góc nó cũng rất là tuyệt vời. Và đặc biệt là cái tranh nó cũng rất ấn tượng. Cái người thiết kế đó là rất am hiểu về ẩm thực, bởi vì đã chọn được 2 cái ly rượu vang rất là đẹp. Tôi đánh giá cao cái đó. Rất là sexy lắm. Đồng quan điểm với anh Khải về căn phòng của các bạn có bộ màu rất là đẹp, rất hiện đại, rất mạnh mẽ. Nhưng đây là một thiết kế mang tính quá sức an toàn. An toàn ở đây là tất cả các bạn ở đây có thể nhảy ra bên ngoài, có thể ôm đồ đạc về xếp, không xếp kiểu này cũng xếp kiểu khác. Vậy thì một cái dấu ấn gì, một cái câu chuyện gì để khiến cho tôi cảm giác đây là ngôi nhà dành cho người chủ nhà đó, dành cho riêng cho người đó thôi. Họ làm công việc gì, họ mong muốn gì, điều đó đâu, nó không có thể hiện rõ ràng trong đây. Và đó cũng là vì lý do mà tôi không thể nào thích cái thiết kế của bạn hoàn toàn được. Chúng ta sẽ đến với đội của Thanh Quang, xem thiết kế của các bạn như thế nào. Đội của Thanh Quang tuyệt vời, có cái sofa tuyệt vời. Rất là thoải mái. Nằm lên đọc sách rồi là uống rượu rồi xem phim, rồi ngay cả cái vấn đề về cái tivi của các bạn và cái bộ dàn âm thanh của các bạn cũng rất là đắt tiền. Mua cái này á mà để trong phòng này đó thì nó hơi bị quá một chút, nhưng mà thôi không sao. Dù sao chăng nữa thì cái phòng của em nó rất là thoải mái. Khi tôi bước vào căn phòng là các bạn mới sơn cái mảng tường màu xanh thôi. Và các bạn đang tạo ra cái không gian các bạn nó bị hai cái thái cực. Một bên là một sự trong trẻo và êm đềm, một bên thì cái gì nó nặng nề quá. Điều đó không tốt. Cái điều thú vị trong cái thiết kế của các bạn mà tôi đánh giá cao là tạo ra được một căn phòng rất tiện nghi, chúng ta cảm giác thoải mái. Cái thứ hai là đây cũng là nhóm duy nhất có một cái giải pháp đầu tư để nghiên cứu về chiếu sáng nghệ thuật trong không gian này, bằng cách có chiếu sáng một góc, chiếu sáng bên dưới gầm của cái phần tủ, thả đèn ở bên trên trần. Nghĩa là các bạn tập trung một vài cái chiếu sáng cơ bản, nhưng nó giúp để tạo ra những cái điểm nhấn giá trị cho cái căn phòng này. Và đó chính là ưu điểm nhất trong cái thiết kế của các bạn. Vậy thì dựa trên cái trao đổi của hai giám khảo đối với các bạn về thiết kế của mình, thì tôi có nhận xét rằng tuần này các bạn có một sự tiến bộ cao hơn tuần trước. Nghĩa là các bạn lưu tâm đến công năng nhiều hơn. Các bạn tạo được một cái thiết kế nó có một cái yếu tố chủ đạo nhiều hơn. Và đặc biệt là các bạn nắm bắt được cái tâm lý, cái yêu cầu của người khách hàng để mình thỏa mãn được điều đó. Vậy thì bây giờ đến lúc chúng ta sẽ phải lựa chọn đội xuất sắc nhất. Đối với đội của Ngọc Phượng, nếu một tuần trước các bạn tranh cãi với nhau nhiều để rồi cái kết quả các bạn chiến thắng, thì tuần này cứ tranh cãi nhiều rồi lại chứng minh rằng mình cũng sẽ chiến thắng, không phải lúc nào cũng dễ dàng ăn may như thế. Và cái cụ thể là tuần này các bạn không thể chiến thắng được. Bởi vì cái tiêu chí của một thiết kế là nó phải mang lại sự thoải mái cho những con người sống ở tại nơi đó. Đội của Thanh Quang, các bạn tạo cho tôi một cái ảo tưởng rằng đây là cái căn phòng lãng mạn lắm. Và sau đó thì các bạn quăng một cái tủ dàn âm thanh và một cái tủ đen thui vào ở trong đó. Và nó nuốt luôn cái mảng tường xanh phía sau của mình. Oan uổng. Một mảng tường xám bên kia mà có vẽ một số cái hình ảnh đó. Tôi nghĩ là nhóm các bạn là một nhóm thảm họa về khả năng vẽ tay. Đến nỗi các bạn vẽ hết phương án này đến phương án khác đều rất khủng khiếp. Mà tôi có chạy ra chạy vào, tôi sợ rằng các bạn đã dùng những cái đó để hủy hoại thiết kế của mình. Đối với các bạn ở bên đây, các bạn cũng đã thấy được là ưu điểm và khuyết điểm trong cái thiết kế của mình tuần này. Các bạn đang chọn một giải pháp rất là an toàn. Chúng ta đang chọn một cái con đường nó bằng phẳng quá, nó nhẹ nhàng quá.
nhưng mà nó sẽ khó giúp các bạn chiến thắng. Và nếu những người khác họ có những cái suy nghĩ sắc sảo hơn, họ sẽ loại các bạn ngay lập tức. Vậy thì bây giờ đến lúc chúng ta sẽ phải lựa chọn anh Hoàng Khải. Tôi tuyên bố là đội của Thanh Quang được chiến thắng. Các bạn biết vì sao các bạn chiến thắng không? Khi tôi có xu hướng tôi rất thích cái thiết kế đầy cảm xúc của nhóm này. Anh Hoàng Khải lại rất thích cái thiết kế ấn tượng, thanh lịch của nhóm này. Vậy thì có một cái thiết kế nó nằm ở cái khúc giữa, là cái khúc là cả hai giám khảo đều vừa lòng. Gần như các bạn được nhỉnh hơn vì hội đủ thêm một số cái yếu tố khác. Yếu tố nó giúp cho nâng cấp cái công việc thiết kế của các bạn. Cái ánh sáng của các em rất là hoàn thiện. Cho nên tôi nghĩ các bạn chiến thắng trong tuần này là hoàn toàn xứng đáng. Vậy thì chúng ta còn 2 đội còn lại. Xin mời Ngọc Phượng, Hoài Anh, xin mời Quang Huân và Hoàng Quân. Trên tay tôi ở đây vẫn là 3 chiếc chìa khóa, đồng nghĩa với việc rằng một trong các bạn sẽ là người sẽ lập tức rời khỏi cuộc thi này. Đầu tiên là Ngọc Phượng. Trong cái đội hình thí sinh này, có thể nói về sắc vóc, về kinh nghiệm, về nghề, em thua xa các bạn. Vậy thì em có được một cái năng lượng và em chấp nhận em sẽ làm mọi việc. Nhưng mà trong cuộc thi này, em đang chưa thể hiện việc đó. Vì sao một người trưởng của một nhóm lại không thể nào giải quyết các cái vấn đề nội bộ dẫn đến tranh cãi? Chị mà gặp khách hàng em, chị không nhận. Bây giờ chị không có muốn nghe lời em nói nữa. Chị rất là mệt mỏi rồi. Thì em làm xong cái việc này, chị mời em ra ngoài. Cái việc Hoài Anh ngày hôm nay muốn điều này, qua ngày mai muốn điều khác là chuyện bình thường. Các bạn ra đời, các bạn làm việc á, gặp nhiều chủ nhà còn khó nhằn hơn nữa. Mình vẫn sẽ phải tìm một cái phương án giải quyết. Vậy tại sao mình không lắng nghe được cái suy nghĩ của người đó, mà cuối cùng lại quay ra kết tội rằng là không nhất quán, là lúc này thay đổi làm khó mình, và chưa thể đề xuất được một cái phương án nào hiệu quả để nhóm có thể triển khai được công việc cho tốt hơn, mặc dù cái kết quả cuối cùng không đến nỗi quá tệ. Vậy thì em đã không hoàn thành được cái vai trò trưởng nhóm của mình. Đối với Hoài Anh, tôi thấy cái tinh thần của em muốn gắn bó với nhóm rất là mãnh liệt. Một cái vấn đề là em và nhóm đang thiếu một cái sự kết nối để thật sự hiểu nhau. Vậy thì khi có những cái khó khăn xảy ra trong nhóm, em lại quay trở về làm công việc của mình, và em thiếu một cái sự dung hòa đối với các thành viên trong nhóm. Và hết lần trước đến lần này, em vẫn là một cái nhân tố gây ra những cái mâu thuẫn nằm trong nhóm. Chính mình gây ra những cái khó khăn cho nhóm của mình. Và cái khó khăn đó dẫn đến cái kết quả của thiết kế của các bạn không thực sự tốt. Đối với hai bạn ở đây, các bạn có rất nhiều vấn đề, có rất nhiều khuyết điểm, và cũng có thể có điều kiện các bạn sẽ cải thiện. Nhưng cái cơ hội chỉ là dành cho một bạn mà thôi. Và tôi xin trao chiếc chìa khóa vàng để đi vòng tiếp theo cho một gương mặt tôi nghĩ là tiềm năng hơn, có cơ hội để thay đổi mình hơn. Đó là Hoài Anh, và em xứng đáng đi tiếp. Đối với Hoàng Quân và Quang Huân, Hoàng Quân, so với các bạn, em giống như một đàn anh. Em từng trải hơn, em hiểu về cuộc sống. Tôi nghĩ em có được cái lợi thế đó. Tuy vậy, trong cuộc thi này, em không bộc lộ được điều đó. Em nhớ vai trò của một người nhóm trưởng không phải chỉ dừng lại cái việc em rất quý Quang Huân, rất quý Quỳnh Mai. Em phải là cái người dẫn dắt tinh thần, và em phải có những cái quyết định thật là mạnh mẽ để chọn được cách thức nào hiệu quả để triển khai cái thiết kế. Lần này em không làm được việc đó. Huân cũng bớt đi. Em đang trở thành một người rất thụ động bằng cách em bó tay. Em cảm giác bó tay với những điều đang xảy ra. Em nên nói chuyện với nó chứ anh không nói chuyện với nó nữa. Thậm chí để coi một cái gì đó dày bén để em phải tìm một cái cách giải quyết nó ngay lập tức, em không nghĩ ra được. Đối với Quang Huân, bạn là gương mặt điển trai, cao ráo. Bạn không khéo, bạn sẽ trở thành bình hoa di động của nhóm.
Bởi vì sao? Khi tôi đến với căn phòng đang thực hiện, em đang đứng cổ vũ tinh thần cho các bạn. Và Quỳnh Mai đứng cắt gỗ. Mai ơi, năng động lên Mai. Tôi thấy rằng em đang sung sướng. Em đã nói là em là trong vai trò khách hàng, thì không bao giờ mà khách hàng mà đi nhúng tay vào này kia, mà thậm chí là khách hàng mà còn bị thiết kế chửi thì em không chấp nhận được điều đó. Tôi bỏ tiền tôi thuê anh mà không nói em chửi tôi. Hoàng Khải hoàn toàn thích cái đó. Chủ nhà thì đâu có cần làm việc gì đâu nhỉ. Nhưng mà tại sao mới thì tôi khách hàng mà tôi phải lao vô tôi làm? Em đang cảm giác anh Hoàng Khải đang rất ưu ái cho bạn Quang Huân thì phải. Em nghĩ là anh Khải nói đúng, em xứng đáng vào hơn. Bạn khẳng định bạn là người hoàn thành tốt cái vai trò của mình trong vai trò một người khách hàng. Vậy thì tôi hỏi bạn Hoàng Quân là người trưởng nhóm. Bạn hãy kết luận là thành viên trong nhóm của bạn tuần này có hoàn thành tốt vai trò của một thành viên trong nhóm hay không? Chỉ còn có 3 thành viên thì thật sự em cũng không có thời gian để mà đánh giá những cái chuyện đó. Đối với em thì vấn đề các bạn như Quang Quân thì khao khát được vào. Em rất là thích cái chuyện đó. Và em cảm thấy là em hài lòng với những gì em thể hiện. Nếu mà hôm nay em ra về thì thật sự là em sẽ không khóc, nhưng mà các bạn về em sẽ rất là buồn. Vì cái chia sẻ của Hoàng Quân và cái quan điểm của anh Hoàng Khải, tôi nghĩ 3 thí sinh ở đây một gương mặt rất là tự tin và hoàn toàn xứng đáng để đi tiếp. Đó là Quang Huân. Vậy thì các bạn đã có thấy một điều khủng khiếp đang xảy ra. Chính là 2 người đội trưởng đang ôm nhau. Mà 2 người đội trưởng này lẽ ra phải dẫn dắt cho cái nhóm của mình thành công với cái giải pháp thiết kế. Vậy thì lần này là một cái buổi trao chìa khóa với 2 thí sinh mà tôi cảm giác thoải mái. Lần trước tôi nặng lòng hơn bởi vì thật sự Thái Hiển còn quá mới để chưa kịp thể hiện mình đã rời đi. Lần này các bạn đã có cơ hội đó. Vậy thì giữa 2 người, tôi cảm giác các bạn rất là vui vẻ và các bạn sẽ hoàn toàn sòng phẳng. Mình thông suốt với nhau rằng ai rời đi cũng được hết, đúng không? Lần này phần thưởng tiếp tục sẽ dành cho Hoàng Quân. Em thì thực sự lúc nào em cũng nói em sẽ là người ra đi ha. Nhưng mà trong lần này, phần thưởng sẽ dành cho Ngọc Phượng. Hoàng Quân sẽ rời khỏi cuộc thi này. Là thật sự thì em rất là vui. Cảm ơn tất cả những cái bàn tay này. Em thật sự em rất là yêu các bạn. Em yêu các bạn nhiều. Có một cái điều gì đó mình cảm thấy nó chỉ là một cảm giác nó nuối tiếc, và trong đó nó có một cái gì đó cảm xúc nó hạnh phúc. Cho dù bất cứ chuyện gì xảy ra mình cũng rất là vui vẻ. Không có gì phải đau buồn, phải giận hờn, phải nọ. Bạn nào đi thì có nghĩa là bạn đó thể hiện không tốt. Vậy thì ở đây, 2 bạn Quang Huân và Quỳnh Mai, 2 bạn giờ rơi vào một tình cảnh là cái đội hình của mình nó bị vỡ mất rồi. Và dựa trên những cái thử thách tiếp tục sắp tới đây rất là khó khăn dành cho các bạn, thì tôi quyết định xin mời Nhã Uyên bước vào đội hình này. Hội đồng thẩm định thiết kế căn hộ trong mơ kết thúc. Không, bây giờ nè, anh chọn này, Mai chọn này, em chọn nào? Em không lấy con đấy, em không lấy con đấy. Chứ anh đâu có thể nào anh ngồi ở đây rồi anh nói tụi em cái này cái kia được. Không cần phải thể hiện thái độ như vậy. Đi ngoài đường nhớ đi 2 chân đừng đi 4 chân. Ủa anh là đàn ông mà sao nói tới nói luôn quá vậy? Ăn hỏi vậy làm sao mà giờ làm dâu làm rể nhà người ta được. Cảm giác nổi da gà nha. Wow, tôi nổi da gấp. Công năng rất kém, cực kỳ không thích và thậm chí cảm giác rất ghét nữa. Đón xem tập 4 được phát sóng vào lúc 19 giờ 45 phút ngày 25 tháng 9 năm 2016 trên kênh HTV7.